Hello mấy anh em nha. Hôm nay mình xin chia sẻ một cái trường hợp rất là phổ biến đối với những cái xe cũ, mà nhất là những cái dòng xe mà mình đã sử dụng 10-15 năm đổ lên đó, rất là hay gặp luôn. Đó là cái trường hợp mà đề dai, đặc biệt là khó nổ vào buổi sáng. Thì nếu mà với một cái con xe mới á, thì nó dễ rồi. Và nếu mà những xe mới đi tầm cỡ 5 năm đổ lại thì hầu như là không có trường hợp này đâu. Nhưng đối với những cái xe cũ á, thì rất là hay bị. Và khi mình đưa vô những gara á, thì nói thật luôn là mình chưa có thấy một cái gara nào mà họ khoanh vùng một lần họ khoanh vùng ra được, mà họ sẽ bắt mình thay theo kiểu loại trừ á, thay hết món này đến món khác, mà thay một kiểu hên xui á. Hên á thì nó hết bệnh, mà xui á thì thay hoài thì thay nhưng mà không hết bệnh. Đó, tiền thì hết nhưng mà bệnh thì chưa chắc hết. Thì hôm nay mình cũng xin chia sẻ một cái kinh nghiệm cá nhân thôi nha. Cái này kinh nghiệm cá nhân mình áp dụng trực tiếp trên cái xe của mình và nó hết bệnh. Và cũng lưu ý luôn, đây là cái mình chia sẻ dựa trên những cái vấn đề, đó là cái kiến thức và cái trải nghiệm thực tế của mình, của cá nhân mình. Nó sẽ có thể là đúng với bản thân mình, nhưng mà nó có thể không đúng với trường hợp những xe khác. Cho nên là anh em xem với tính cách là tham khảo thôi nha. Còn những anh em mà đã gọi là kỹ sư ô tô, hay là thợ ô tô, hay là những người mà đã rành kỹ thuật rồi lâu năm rồi thì có thể bắt qua nha. Về cái thứ nhất, mình nói qua về cái hiện tượng nha. Thì cái hiện tượng xe của mình đó là đề dai. Để qua đêm là đề dai. Lần đầu tiên là sẽ đề rất là dai, kéo dài nó mới nổ được. Và khi đã nổ được rồi, mình tắt máy mình đề lại thì nổ ngay. Đó là triệu chứng thứ nhất. Cái triệu chứng thứ hai, đó là khi mà mình đi cao tốc thì mình tăng tốc nó yếu, tăng tốc yếu. Và lâu lâu mình nghe nó nổ ở sau bô bắt phai nổ cái bùm đó. Và cái triệu chứng này nha, triệu chứng này thì theo kinh nghiệm cá nhân của mình mình biết nó bị tuột áp rồi đó, tuột áp trong hệ thống xăng mình tuột áp hệ thống xăng. Thì vừa rồi mình cũng có thay luôn rồi, thay cái xăng, thay hệ thống xăng, thay toàn bộ luôn, thay lọc, thay bơm. Trong đó mình biết luôn là cái lọc và cái bơm xăng thì nó chưa có chết đâu, nhưng mà mình cũng muốn đảm bảo cho cái xe mình đi hành trình dài tại vì xe mình hay đi hành trình dài, cho nên mình thay bơm xăng luôn. Thì cái bơm xăng nó không nằm trong cái bơm xăng, mình thay mục đích là để bảo dưỡng thôi, để nó đảm bảo cái xe mình hành trình thôi, chứ còn nó không phải là cái nguyên nhân của cái ban bệnh này. Và cái ban bệnh này cái nguyên nhân của nó là nguyên nhân bị tuột áp, tuột áp xăng nha. Nguyên nhân là tuột áp xăng. Và cái bộ phận để mà nó tạo ra cái tuột áp xăng đó thì nó có hai cái thôi. Một là cái van điều áp thì nó nằm trên cái ống rai nó sẽ điều tiết cái áp suất trong cái ống rai và đưa vào cái bét phun điều tiết cái áp suất cố định. Nếu mà quá áp thì nó sẽ tự nó xả ra để hồi xăng về. Đó, thì khi mà cái con này nó bị hở hoặc xì đó, thì nó bị hở cho nên là nó sẽ làm giảm áp. Đó. Thì đó là cái thứ nhất. Cái nguyên nhân thứ hai mà cũng có thể làm giảm áp luôn, đó chính là cái bét phun nó bị đóng không kín thì nó sẽ bị hở thì áp suất nó giảm đi. Thì cái xử lý của mình thì mình sẽ tháo ra mình xúc bét xăng xúc bét xăng
Và cái bét đó thì nó sẽ có cái vỏ lọc trong đó nha. Khi mà mình xúc thì mình phải thay luôn cái vỏ lọc trong đó. Nếu mà mình xúc mà không thay vỏ lọc thì nó không đảm bảo nha. Phải thay luôn cái vỏ lọc. Rồi cái thứ hai, nếu mà có điều kiện thì thay luôn 6 cây bét là tốt nhất. Còn nếu mà tiết kiệm thì mình chỉ cần thay cái tháo ra, thay vỏ lọc và xúc bét thôi. Mình chỉ lưu ý là khi mà mình tháo bét phun ra thì mình nên thay luôn cái o-ring nha. O-ring để cho nó đảm bảo độ kín. Cái thứ hai nữa là cái con van điều áp á. Van điều áp thì thực sự nó không có gì hư đâu, trong đó nó chỉ là một cái lò xo thôi. Nhưng mà trong đó nó sẽ bị hư cái con o-ring đó. Lâu ngày nó bị hở đi. Thì chính cái con o-ring nó làm giảm cái độ kín. Thì mình tháo ra và mình vệ sinh cái lưới lọc trong cái van điều áp đó. Trong đó nó cũng có một cái lưới lọc và mình thay cái con o-ring đấy là xong. Thì cái xe mình đã thay hai bộ phận đó. Vệ sinh cho mình cũng không có thay nữa. Mình vệ sinh. Thì sau khi mình làm hai bộ phận đó thì cái xe mình nó đã rất là nhạy nổ. Kể cả buổi sáng bất kỳ buổi nào bấm cái là nổ ngay. Anh em có thể xem sơ qua nha. Và anh em có thể là tham khảo thêm để áp dụng trên những cái xe của mình. Có thể là mình khoanh vùng trước hai cái vấn đề đó. Khi mà nó có triệu chứng vậy thì mình khoanh vùng trước. Ok rồi mình nếu mà không hết thì mình hãy nghĩ đến những cái vấn đề khác. Tại vì cái này mình khoanh vùng là mình đã căn cứ trên những cái tài liệu kỹ thuật rồi. Đó, cho nên là nó khá chính xác. Chứ không phải là mình tháo mình thay theo cái kiểu là loại trừ ở ngoài giống ngoài gara mà anh em họ làm là cứ thay hết cái này đến cái kia. Anh em biết là cái xe của mình á, bữa trước mình cũng đem ra gara thì họ cho một cái list về thay mình hết hồn luôn. Họ nói là cái này bây giờ họ không biết đường nào họ chết cả. Họ nói là thôi bây giờ phải ship đồ về để thay từng cái đi. Là họ cho cái list là thay bơm xăng, thay lọc xăng, thay buri, thay cái mô bin, thay 6 cái mô bin, rồi thay 6 cây bét phun, thay van điều áp. Có nghĩa là họ ra cái gì mà liên quan đến cái đó họ cho thay hết. Thay cái đó thì thôi mình thay luôn cái xe cho rồi chứ còn cần gì thợ nữa. Cho nên là anh em đừng quá tin tưởng vào thợ nha. Tất nhiên là mình không thể phủ nhận được là anh em phải có anh em thợ thao tác tháo lắp thì mới sửa chữa được. Nhưng mà mình cũng nên trang bị một số cái kiến thức để mình có thể khoanh vùng cho nó chuẩn. Có thời gian rảnh nào đó mình sẽ hướng dẫn cái anh em cách test cái van điều áp này, cái bơm xăng này, hoặc là test những cái liên quan đến điện, ví dụ như là cái con mô bin này. Con mô bin theo cách thợ mà họ test đó là nó mua cái mới về rồi nó thay vô, nhưng mà mình không cần. Mình lấy cái đồng hồ ôm mình đo thôi, mình đo điện trở là mình biết cây nào sống cây này chết, hoặc là cây nào còn ngon cây nào không ngon là mình đo điện trở là mình biết ngay thôi mà. Mình không hiểu tại sao là mấy anh em làm gara họ không đo theo kiểu đó mà họ cứ bắt buộc là phải mua cây mới về để họ thay vô. Mình cũng chả hiểu nữa. Rồi, giờ hôm nay chia sẻ với anh em một số những cái thông tin như vậy nha. Anh em nhìn xe nha. Rồi, cảm ơn anh em.